làm thuê khổ lắm ai ơi. Dù là nắng gắt hay trời đổ mưa, bánh mì ăn vội bữa trưa, khó khăn gian khổ không chừa một ai. Cũng vì hai chữ tương lai, nhủ lòng cố gắng thêm vài năm thôi. Tha phương cái cảnh đơn côi, nhớ về cha mẹ bồi hồi khóc thương. Nắng thiêu đốt cả công trường, nhưng vì manh áo kiên cường vượt qua.